Trời tháng tư em mặc áo hoa cà, qua ngõ nhà anh em kéo nghiêng dành non, cha lo vô tình làm rỡ cánh bằng lăng. Anh rón rén được cắt cẩn thận trong áo gói, đêm đêm nghe tiếng quất gọi hè, anh có nhớ em hãy giúp che cánh bằng lăng. Hai đứa